Xin chào các bạn, vậy là Reverse 1999 đã trải qua chặng đường 1 năm kể từ khi phát hành phiên bản Global. Trong 1 năm vừa qua, game đã nhận được sự ủng hộ nhiệt tình của người chơi. Và thật không ngờ rằng, trong thời gian gần đây, số lượng người chơi mới đến với Reverse 1999 ngày càng tăng. Và mình cũng nhận được rất nhiều câu hỏi về việc làm video hướng dẫn cho người chơi mới. Vậy nên, với mong muốn những người chơi mới không còn bị bỡ ngỡ khi bắt đầu làm quen với game, thì mình làm video này với mục đích cung cấp những thông tin tổng quan và cần thiết nhất cho newbie để có thể nắm rõ được cách trò chơi này vận hành như thế nào. Và trong số ngày hôm nay, mình sẽ giới thiệu về những yếu tố chính của một nhân vật trong trò chơi và một số cơ chế chiến đấu phổ thông của game. Ngoài ra, mình cũng sẽ đề cập thêm một số mẹo nho nhỏ dành cho tân thủ ở phần sau của video để giúp cho các bạn có một trải nghiệm tân thủ dễ dàng hơn. Không dài dòng nữa, bắt đầu nào! Đầu tiên, hãy cùng tìm hiểu về nhân vật của Reverse 1999. Nhìn vào bảng giao diện của một nhân vật, ta có thể thấy rất nhiều thông số của nhân vật đó, ví dụ như là tên, độ hiếm, cấp độ, kỹ năng hay là trang bị. Bây giờ, mình sẽ giới thiệu chi tiết từng thông số của nhân vật để các bạn có thể hiểu rõ hơn. Yếu tố đầu tiên để phân loại nhân vật chính là thuộc tính, Afflatus. Trong Reverse 1999, nhân vật sẽ được chia thành 6 loại thuộc tính tất cả. Đó là Beast, Blend, Star, Mineral, Spirit và Intellect. Trong đó, Spirit và Intellect được gọi là Primer Afflatus, còn 4 loại còn lại là Natural Afflatus. Đôi khi, bạn sẽ thấy một số hiệu ứng đề cập đến tên gọi này. Ví dụ như Psychic Pistol kích hoạt hiệu ứng khi người trang bị mang thuộc tính Primer Afflatus, có nghĩa là khi người trang bị theo hệ Spirit hoặc là Intellect. Ngoài ra, kẻ địch cũng sẽ mang một trong 6 hệ thuộc tính đó, và các thuộc tính có thể tương khắc với nhau, ảnh hưởng tới sát thương của nhân vật và kẻ địch. Tiêu biểu như nhân vật có thuộc tính mạnh hơn kẻ địch thì khi tấn công sẽ được gia tăng sát thương. Và ngược lại, khi kẻ địch có thuộc tính mạnh hơn tấn công nhân vật có thuộc tính yếu hơn thì nhân vật đó cũng sẽ nhận thêm sát thương. Sát thương được tăng sức mạnh nhờ khắc chế thuộc tính sẽ được hiển thị số màu đỏ. Khi chọn nhân vật, những nhân vật có thuộc tính mạnh hơn kẻ địch trong ải thì sẽ có tag Stronger. Và ngược lại, nếu như nhân vật có thuộc tính yếu hơn thì sẽ hiện tag Weaker. Nhìn chung, không phải lúc nào đội hình của bạn cũng có thể đáp ứng được yêu cầu khắc chế thuộc tính của kẻ địch, mà việc khắc chế thuộc tính chỉ nên là một yếu tố phụ. Thế nên, mặc dù hưởng lợi từ việc khắc chế thuộc tính là một điều tốt, nhưng hãy linh hoạt lựa chọn đội hình phù hợp với tài khoản của bạn. Kế đến, một yếu tố không thể thiếu trong hầu hết các tựa game gacha, đó chính là độ hiếm của nhân vật. Trong Reverse 1999, độ hiếm của nhân vật trải dài từ 2 sao cho tới 6 sao. Và tất nhiên, độ hiếm càng cao thì tỷ lệ sở hữu nhân vật càng khó. Đồng thời, lượng sức mạnh của nhân vật đó sẽ càng lớn hơn, bởi chỉ số căn bản của nhân vật được tăng tiến theo độ hiếm. Và khi bạn đã nhắm được một nhân vật mình yêu thích, thì ta sẽ cần nâng cấp nhân vật đó để gia tăng sức mạnh trong chiến đấu. Để nâng cấp độ của nhân vật thì có 2 mục nâng cấp, đó chính là nâng cấp level nhân vật và nâng cấp insight nhân vật. Khi nâng cấp độ của nhân vật thì các chỉ số căn bản sẽ được tăng lên, đồng nghĩa với việc sức mạnh của nhân vật sẽ được gia tăng. Và khi level của nhân vật đạt ngưỡng tối đa thì ta có thể nâng cấp insight, giống như một dạng đột phá nhân vật để có thêm các hiệu ứng tăng cường khác. Ví dụ như khi Lucy lên insight 3 thì cô nàng sẽ mở khóa được đòn đánh theo sau Conservation of Energy và một số hiệu ứng tăng cường sức mạnh. Sau khi kích hoạt nâng cấp insight thì level của nhân vật sẽ được reset lại về level 1 và giới hạn của level sẽ được tăng lên. Ban đầu, nhân vật sẽ ở Insight 0 level 1 và nâng cấp tối đa của một nhân vật sẽ là Insight 3 level 60. Lúc này, nhân vật sẽ đạt được ngưỡng chỉ số cao nhất. Tuy nhiên, những nhân vật 2 sao, 3 sao và 4 sao chỉ có ngưỡng cấp độ cao nhất là Insight 2 level 50. Do vậy, lượng sức mạnh của những nhân vật này thường thấp hơn so với các nhân vật 5 sao và 6 sao do có ngưỡng chỉ số căn bản thấp hơn. Kế đến, nếu như bạn để ý thì bên cạnh nhân vật còn có một biểu tượng bàn tay hoặc là biểu tượng bộ não. Đó chính là loại sát thương mà nhân vật có thể gây ra từ bộ kỹ năng, được phân loại thành 2 sát thương chính là Reality Dam và Mental Dam. Ví dụ như bên cạnh Lucy có biểu tượng hình bàn tay, nên là sát thương gây ra từ Lucy sẽ được tính là sát thương Reality Dam. Còn Winsong thì có biểu tượng hình bộ não, nên là Winsong được tính là một nhân vật gây sát thương Mental Dam. Và thẻ kỹ năng của hai nhân vật đều sẽ được chú thích rõ ràng loại sát thương gây ra của những kỹ năng đó. Có thể thấy, việc phân loại này sẽ ảnh hưởng tới một số thứ. Đầu tiên, sát thương loại nào thì sẽ ảnh hưởng tới chỉ số phòng thủ của loại đó. Ví dụ như mỗi kẻ địch đều có 2 chỉ số phòng thủ, đó chính là Mental Depth và Reality Depth. Hai chỉ số này có thể không bằng nhau, thậm chí là chênh nhau rất nhiều tùy trường hợp. Vì lẽ đó, có thể chọn nhân vật gây sát thương Mental Dam hoặc là Reality Dam để tận dụng phòng thủ ít hơn của kẻ địch. Từ đó, nhân vật có thể gây sát thương nhiều hơn. Bên cạnh đó, cũng sẽ có một số nhân vật có khả năng làm giảm loại phòng thủ đặc trưng. Ví dụ như Iso chỉ có khả năng làm giảm Reality Depth của kẻ địch, chứ không có khả năng làm giảm Mental Depth. Từ đó, có thể sắp xếp Iso đi cùng với những chủ lực gây sát thương Reality Dam để lấy lợi thế từ hiệu ứng này.
Ngoài ra, việc phân loại sát thương còn ảnh hưởng tới điều kiện kích hoạt của một số hiệu ứng khác. Ví dụ như Inside Mode của Villa cho có thêm Moxie dựa trên số nhân vật gây sát thương Mental Dam trong đội hình. Từ đó, có thể thấy việc phân loại sát thương có ảnh hưởng khá lớn tới việc sắp xếp đội hình hay là lựa chọn đội hình phù hợp cho những ải đấu đặc trưng. Kế đến, trong giao diện nhân vật, các bạn có thể dễ dàng nhận ra bên dưới góc trái chính là tổng quan chỉ số của nhân vật đó. Các chỉ số căn bản sẽ bao gồm HP, Attack, Reality Depth, Mental Depth, Crit Rate và Crit Dam. Còn các chỉ số thứ cấp khác sẽ bao gồm Critical Receipt Rate, Critical Depth, Dam Bonus, Dam Taken Reduction, Incantation Mine, Ultimate Mine, Penetration Rate, Dam Heal, Leech Rate và Healing Done. Lưu ý rằng, chỉ số Critical Technique thực ra là một loại chỉ số để tính ra lượng Crit Rate và Crit Dam căn bản, được tính bằng công thức như trên hình. Chỉ số căn bản sẽ được tăng lên khi nâng cấp level hay insight của nhân vật, còn các chỉ số thứ cấp khác thì sẽ được lấy từ nguồn bên ngoài, ví dụ như từ Resonance, Psychic hay là các hiệu ứng từ bộ kỹ năng. Do vậy, nâng cấp độ cho nhân vật sẽ quan trọng hơn trong việc cải thiện sức mạnh của nhân vật đó, vì nó ảnh hưởng tới chỉ số căn bản. Còn về chi tiết hoạt động của các loại chỉ số thì hẹn các bạn trong một video khác, mình sẽ nói rõ hơn về vấn đề này. Có thể thấy, nhân vật sẽ mạnh hơn nhờ việc trang bị thêm Psychic, Resonance hay là nâng cấp Portrait. Đầu tiên, Psychic cũng giống như các loại vũ khí trong Genshin Impact hay tựa như các nón ánh sáng trong Honkai Star Rail. Đó là một vật phẩm được trang bị thêm để cung cấp thêm chỉ số và gia tăng hiệu ứng cho nhân vật. Và mỗi nhân vật thì đều có sự lựa chọn Psychic phù hợp với bộ kỹ năng của mình. Trong tựa game Reverse 1999, hầu hết những Psychic đều có thể nhận thông qua event của phiên bản hoặc thông qua cửa hàng của game và mua bằng một loại tiền tệ có thể farm được. Do vậy, có thể coi như Psychic trong game là miễn phí. Ngoài ra, game còn có một hệ thống gia tăng chỉ số khác khá là thú vị, đó là hệ thống lắp Resonance. Nhiệm vụ của ta là lắp một số mảnh ghép vào một bảng hình vuông để cung cấp thêm chỉ số cho nhân vật. Bảng này sẽ được mở rộng thêm khi được nâng cấp để ta có thể lắp được nhiều mảnh ghép hơn. Bên cạnh đó, mỗi nhân vật sẽ có một bộ mảnh ghép khác nhau, bao gồm một mảnh ghép chính và các loại mảnh ghép phụ. Trong đó, mảnh ghép chính sẽ chiếm 5 ô, mang lại lượng chỉ số cao nhất và thường luôn luôn được trang bị cho nhân vật. Còn các mảnh ghép phụ thì có nhiều loại và cung cấp nhiều chỉ số khác nhau, giúp ta có thể tùy biến cách lắp để phù hợp cho từng loại nhân vật khác nhau. Ngoài ra, ở phiên bản cập nhật 2.0, hệ thống Resonance sẽ được cập nhật nâng cấp pattern cho mảnh chính, và mình sẽ làm một video chi tiết về những thay đổi này. Kể đến, nhân vật còn có thể được nâng cấp sức mạnh qua Portrait. Cũng giống như cung mệnh của Genshin Impact hay là tinh hồn của Honkai Star Rail, khi ta nhận được nhân vật đã có sẵn qua cơ chế gacha hay là cơ chế nhận thưởng khác, thì ta có thể kích hoạt gia tăng mốc Portrait của nhân vật. Từ đó, có thể mở khóa hiệu ứng tăng cường sức mạnh đặc trưng. Ví dụ như khi mình nhận được một nhân vật Calabona khi đã có sẵn nhân vật này rồi, thì có thể kích hoạt tăng lên Portrait Mode. Khi này, cô nàng có thể gia tăng giới hạn Planet lưu trữ lên 4 hành tinh. Có thể thấy, một nhân vật có thể nâng cấp tối đa lên Portrait 5, có nghĩa là ta cần thu thập đủ 6 nhân vật giống nhau để đạt ngưỡng Portrait cao nhất. Bên cạnh đó, mỗi nhân vật đều có một bộ kỹ năng khác nhau, thông thường sẽ là 2 kỹ năng thường và một kỹ năng Ultimate. Cả hai loại thẻ này đều được gọi với thuật ngữ Incantation. Một số nhân vật đặc trưng sẽ có thêm những kỹ năng khác, ví dụ như là Lucy có khả năng cường hóa chuyển đổi kỹ năng của mình thành một kỹ năng khác, hay là một số nhân vật còn có thêm kỹ năng bổ sung. Và hãy cùng mình đi vào chi tiết để nắm rõ hơn về những loại kỹ năng của nhân vật. Có thể thấy, kỹ năng sẽ được phân loại theo nhiều tiêu chí, ví dụ như phân loại theo số sao, theo loại thẻ kỹ năng, loại sát thương hay là các loại thuộc tính khác. Trước tiên, một thẻ kỹ năng có thể là một trong những loại thẻ Attack, thẻ Buff, Debuff, thẻ Channel, thẻ Heal, thẻ Counter hoặc là thẻ Versatile. Loại kỹ năng sẽ được hiển thị bên dưới thẻ kỹ năng đó. Lưu ý rằng, thẻ Ultimate của nhân vật không có hình phân loại, nhưng vẫn được tính là một trong các loại trên. Ví dụ như thẻ Ultimate của Lucy là một thẻ dạng buff và được ghi trong phần mô tả chi tiết của kỹ năng đó. Về tác dụng của các loại thẻ, thì thẻ Attack là loại thẻ có đặc trưng gây sát thương thuần túy, không tương tác nhiều với các hiệu ứng buff hay là debuff. Còn thẻ Buff là loại thẻ cung cấp các hiệu ứng có lợi cho đồng đội, và thẻ Debuff cung cấp các hiệu ứng bất lợi cho kẻ địch. Về thẻ Heal thì tất nhiên, đặc trưng của thẻ này là cơ chế hồi máu. Còn đặc trưng của thẻ Counter là cung cấp các hiệu ứng phản đòn khi nhận đòn đánh từ kẻ địch. Còn thẻ Channel thì sẽ đưa nhân vật vào trạng thái niệm chú, cung cấp hiệu ứng sau một khoảng trời nhất định. Còn thẻ Versatile là một loại thẻ đặc biệt, không tính vào những kỹ năng thông thường và cần điều kiện nhất định để xuất hiện. Ví dụ như thẻ Versatile của Villa xuất hiện khi cô nàng sử dụng Ultimate, hay là các loại thẻ đặc biệt trong chế độ Osiri Abdos. Nhìn chung, việc phân loại thẻ cũng có ảnh hưởng tới một số hiệu ứng. Ví dụ như bộ kỹ năng của Lorelei cung cấp hiệu ứng dựa trên loại thẻ hiện có trong trận. Bên cạnh đó, một số thẻ kỹ năng còn được gắn tag Precast. Đặc điểm của thẻ Precast chính là thẻ này chỉ tồn tại trong vòng một hiệp. Nghĩa là khi hết hiệp, nếu như bạn không thi triển kỹ năng đó hoặc là dùng nó để kết hợp với một kỹ năng khác,
thì thẻ đó sẽ biến mất. Ngoài ra, các thẻ kỹ năng còn được phân loại theo cấp độ hay là số sao của thẻ kỹ năng. Khi hai thẻ giống nhau và có số sao bằng nhau được đặt cạnh nhau, thì hai thẻ đó sẽ kết hợp và nâng cấp lên một thẻ có số sao lớn hơn. Ví dụ như hai thẻ cấp 1 sao đặt cạnh nhau thì sẽ tự động kết hợp thành một thẻ 2 sao, và hai thẻ 2 sao thì kết hợp thành thẻ 3 sao. Một kỹ năng có thể ở các mốc 1 sao, 2 sao, 3 sao và không đánh số sao. Mốc không đánh số sao có thể được hiểu là những thẻ kỹ năng không có cấp độ, ví dụ như là thẻ Ultimate. Tất nhiên, việc nâng cấp độ sẽ giúp cho kỹ năng đó được tăng cường sức mạnh, và nâng cấp độ thẻ kỹ năng cũng sẽ kích hoạt một số hiệu ứng nhất định. Ví dụ như là thẻ kỹ năng tấn công của Ananli, khi được nâng cấp lên thẻ 3 sao thì sẽ chuyển thành loại thẻ debuff, gây thêm hiệu ứng khống chế cho kẻ địch. Bên cạnh đó, còn có trường hợp ngoại lệ là nhân vật Mercuria cho khả năng fake số sao của thẻ kỹ năng. Đó là việc gia tăng số sao để đáp ứng được điều kiện kích hoạt hiệu ứng, nhưng không thay đổi thông số gốc của kỹ năng đó. Ngoài ra, như mình đã nêu ở trên, thì mỗi nhân vật còn có hai loại kỹ năng căn bản, đó là kỹ năng thường và kỹ năng Ultimate. Thẻ kỹ năng thường của nhân vật sẽ xuất hiện ngẫu nhiên trong trận đấu, còn thẻ Ultimate chỉ xuất hiện khi nhân vật đáp ứng đủ điều kiện Moshi yêu cầu. Bên cạnh đó, ta sẽ có một loại chỉ số đặc trưng gia tăng sát thương cho hai loại kỹ năng này, đó chính là Incantation Mine và Ultimate Mine. Hiểu đơn giản, Ultimate Mine sẽ gia tăng sát thương cho kỹ năng Ultimate, còn Incantation Mine thì sẽ gia tăng sát thương cho những kỹ năng không phải Ultimate. Điều này là do chỉ số Incantation Mine sẽ gia tăng sát thương cho những loại kỹ năng thường, và một số kỹ năng dạng đòn đánh bổ sung khác nhưng không xuất hiện trong các thẻ kỹ năng thường. Ví dụ như đòn đánh Intermezzo của ISO không phải là một thẻ kỹ năng thường, được coi là một đòn đánh theo sau, nhưng vẫn sẽ được hưởng lợi từ chỉ số Incantation Mine. Nhìn chung, ta sẽ cần phân biệt hai loại kỹ năng này để build chỉ số phù hợp cho nhân vật, phụ thuộc vào lối chơi tập trung cho từng loại kỹ năng của nhân vật đó. Ngoài ra, mỗi loại thẻ kỹ năng có thể gây ra những loại sát thương khác nhau. Các loại sát thương chính có thể chia ra làm 3 loại: Reality Dam, Mental Dam và Genesis Dam. Trong đó, Mental Dam và Reality Dam là hai loại sát thương phụ thuộc vào từng nhân vật như mình đã đề cập ở trên. Hai loại sát thương này ảnh hưởng tới từng loại chỉ số phòng thủ của kẻ địch và các chỉ số liên quan khác, ví dụ như Dam Bonus, Incantation Mine, Ultimate Mine, Penetration Rate, Dam Factor và chỉ số bạo kích. Còn Genesis Dam lại được coi như là một loại sát thương chuẩn, được hiển thị với số màu xanh, không bị ảnh hưởng quá nhiều bởi các chỉ số phụ mà chỉ bị ảnh hưởng bởi các hiệu ứng gia tăng sát thương đặc trưng của kỹ năng. Ví dụ như kỹ năng của 37 thì Genesis Dam mà cô gây ra sẽ chỉ tương tác với chỉ số attack, chỉ số bạo kích và các nguồn gia tăng sát thương Genesis Dam từ bên ngoài. Ngoài ra, khi nhân vật tấn công kẻ địch có thuộc tính yếu hơn thì kỹ năng cũng sẽ được gia tăng sát thương như mình đã đề cập ở trên. Khi này, hệ số khắc thuộc tính Dam Factor sẽ được gia tăng lên 30%. Có nghĩa là đòn đánh của nhân vật sẽ được tăng 1,3 lần sát thương nếu tấn công kẻ địch bị khắc chế thuộc tính. Bên cạnh đó, Dam Factor lần đầu được ghi nhận có ảnh hưởng bởi hiệu ứng Pragmatis và Leadership từ kỹ năng của Lucy. Mình nhận thấy rằng một số người chơi mới còn chưa phân biệt được rõ ràng hiển thị của các loại sát thương và nhầm lẫn giữa sát thương bạo kích và sát thương khắc hệ thuộc tính. Vậy nên, các bạn có thể tham khảo hình ảnh sau để phân loại. Ngoài ra, còn một dạng phân loại sát thương nữa, đó chính là một số kỹ năng của nhân vật được coi là đòn đánh theo sau. Đòn đánh theo sau có thể hiểu là một dạng hành động bổ sung, gây sát thương khi đáp ứng được một yêu cầu nhất định, chứ không phải là đòn đánh tấn công chủ động từ việc sử dụng thẻ kỹ năng. Ví dụ như khi có bất kỳ kẻ địch nào có nhiều hơn hoặc bằng 6 cộng dồn burn, thì ISO sẽ thi triển đòn đánh theo sau Intermezzo vào đầu hiệp. Một số đòn đánh theo sau còn được định dạng là một loại thẻ kỹ năng có số sao đàng hoàng. Ví dụ như kỹ năng Conservation of Energy của Lucy là một đòn đánh theo sau, nhưng cũng được coi là một thẻ kỹ năng cấp độ 2 sao. Hơn nữa, một số hiệu ứng sẽ cần đòn đánh theo sau để có thể kích hoạt. Ví dụ như Sakip Silent and Adoring của 37 chỉ tăng sát thương cho đòn đánh Extra Action. Vì thế, với việc xuất hiện ngày càng nhiều những nhân vật có khả năng gây sát thương qua đòn đánh theo sau, thì ta cần phân biệt những loại kỹ năng này để có thể tận dụng hiệu ứng một cách tối ưu nhất. Và đó là tổng quan về kỹ năng và nhân vật trong game. Bây giờ, hãy cùng mình tìm hiểu thêm về các cơ chế chiến đấu. Đầu tiên, khi chuẩn bị vào chiến đấu, ta có thể lựa chọn nhân vật cho đội hình. Ở thời điểm hiện tại, thông thường một đội có thể bao gồm tối đa 4 nhân vật. Và nếu như ải đấu yêu cầu 4 nhân vật, thì cả 4 nhân vật đó sẽ đều ra sân. Còn nếu như ải đấu chỉ yêu cầu 3 nhân vật, thì slot thứ tư sẽ dành cho nhân vật hỗ trợ với biểu tượng Assist. Lúc này, nếu như có một nhân vật trong đội 3 người bị tiêu diệt, thì nhân vật hỗ trợ sẽ tham chiến để trám vào vị trí đó. Ngoài ra, bạn cũng có thể lưu lại đội hình tùy thuộc vào ải đấu, giúp lựa chọn đội hình nhanh hơn cho những lần chiến đấu sau. Nhìn chung, thông thường một đội hình sẽ bao gồm một chủ lực gây sát thương chính, một hỗ trợ duy trì, và còn lại là những hỗ trợ hiệu ứng khác. Bên cạnh đó, phía bên tay trái là một số thông tin khác về ải đấu. Đó có thể là thông tin về phe địch. Khi nhấn vào thì bạn có thể xem được mọi thông tin về những kẻ địch sẽ xuất hiện trong ải đấu đó.
hay đó có thể là một số thông tin khác như các hiệu ứng buff và debuff từ môi trường, hoặc là chỉ tiêu để nhận phần thưởng của ai đấu. Ngoài ra, bên dưới góc phải là phần lựa chọn Tuning. Tuning được hiểu là một kỹ năng bổ trợ của Vertin, nhân vật chính của chúng ta, mà mình sẽ đề cập chi tiết hơn ở phần sau. Kế đến, ngay khi vào trận, ta sẽ nhận được một lượng lớn thẻ kỹ năng của những thành viên trong đội hình ở phía bên dưới. Đó được gọi là Spell Dock, nơi lưu trữ những loại thẻ kỹ năng của đội hình. Khi bạn nhấn vào thẻ kỹ năng, ngay lập tức kỹ năng đó sẽ được di chuyển lên các ô phía trên. Các ô đó là AP Area, có thể hiểu là các ô hành động. Mỗi ô ứng với một điểm hành động, hay còn gọi là Action Point, viết tắt là AP. Ví dụ như thông thường trong đội hình 4 người, ta sẽ có 4 AP mỗi hiệp, tương đương với việc mỗi hiệp ta có thể hành động 4 lần. Còn đội hình 3 người là 3 điểm AP, hay là 2 người thì chỉ được 2 điểm AP. Mỗi khi sử dụng một kỹ năng là kỹ năng đó sẽ chiếm mất một ô hành động, hay là khi ta di chuyển một thẻ kỹ năng sang vị trí khác thì cũng sẽ mất một ô hành động. Và ngay khi sử dụng hết các ô hành động, đội hình sẽ tiến hành thi triển các kỹ năng được lựa chọn để gây sát thương lên kẻ địch hoặc là cung cấp hiệu ứng cho đồng minh. Do vậy, có thể hiểu các ô hành động chính là nguồn tài nguyên quan trọng để ta thi triển các loại kỹ năng của nhân vật. Một số hiệu ứng cũng có thể giúp gia tăng lượng AP của đội hình. Ví dụ như thẻ Green Lake Horror từ chế độ chơi UTTU sẽ giúp gia tăng thêm 2 lần hành động. Kế đến, hãy cùng tìm hiểu về những thông số hiển thị của nhân vật trong trận. Phía trên một nhân vật có thể được hiển thị các thông số cơ bản như là thuộc tính, thanh HP, số điểm Moxie và các buff hay là debuff đang có. Ngoài ra, một số nhân vật đặc trưng còn hiển thị thêm thanh Eureka, phụ thuộc vào bộ kỹ năng của nhân vật. Thanh HP là thanh màu xanh phía trên nhân vật, thể hiện lượng HP hiện tại. Khi nhân vật bị kẻ địch tấn công và nhận sát thương, thì HP của nhân vật sẽ bị suy giảm. Và nếu thanh HP của nhân vật cạn kiệt, thì nhân vật đó sẽ bị tiêu diệt. Còn Moxie là những chấm màu vàng bên dưới thanh HP, có thể hiểu là điểm điều kiện để nhận được kỹ năng Ultimate. Moxie lấy được từ nhiều nguồn khác nhau. Đó là khi nhân vật thi triển kỹ năng, hay là di chuyển thẻ kỹ năng, hay là khi hai thẻ kỹ năng kết hợp với nhau thì cũng cho điểm Moxie. Hoặc là các hiệu ứng từ môi trường bên ngoài cũng có thể gia tăng Moxie cho nhân vật. Khi đủ lượng Moxie yêu cầu, thông thường là 5 điểm Moxie, thì nhân vật sẽ nhận được thẻ kỹ năng Ultimate vào đầu hiệp sau. Điều đó cũng có nghĩa là trung bình một nhân vật cần phải hành động 5 lần để lấy được một thẻ Ultimate. Tuy nhiên, trong trường hợp bạn di chuyển thẻ của một nhân vật để kết hợp với một thẻ khác và nâng cấp chúng, thì ta sẽ nhận được 2 điểm Moxie, với 1 điểm đến từ việc di chuyển thẻ và 1 điểm đến từ việc hai thẻ kết hợp với nhau. Từ đó, dẫn đến việc chỉ cần một lần hành động là có thể lấy được 2 điểm Moxie cho nhân vật. Thế nhưng, hành động này chưa hẳn đã mang lại lợi ích, bởi vì thông thường, tổng lượng sát thương từ 2 kỹ năng 1 sao sẽ cao hơn so với một kỹ năng 2 sao. Do vậy, việc di chuyển và kết hợp thẻ tuy mang lại lợi thế về tích trữ Moxie, nhưng thường thì sẽ làm giảm lượng sát thương gây ra của kỹ năng thường. Chính vì thế, việc di chuyển và kết hợp thẻ còn tùy thuộc vào bộ kỹ năng của nhân vật, cần tập trung cho sát thương của kỹ năng thường hay là kỹ năng Ultimate. Bên cạnh đó, sẽ có một số trường hợp mang lại lợi ích đáng kể khi ta di chuyển thẻ kỹ năng. Tiêu biểu như trường hợp di chuyển một thẻ nhưng kết hợp được 2 thẻ 2 sao như trên hình. Trong những trường hợp này, ta nên ưu tiên di chuyển và kết hợp thẻ, sẽ đem lại nguồn lợi lớn cho tài nguyên điểm AP cũng như lượng sát thương gây ra của nhân vật. Ngoài ra, điểm Moxie cũng có một số trường hợp ngoại lệ. Ví dụ như nhân vật Tuesday hay là Anjonala có khả năng thay đổi giới hạn Moxie của bản thân. Kể đến, như mình đã đề cập, thì một số nhân vật sẽ có thanh Eureka đặc trưng, là một bộ đếm nằm giữa thanh máu và thanh điểm Moxie. Không phải nhân vật nào cũng có điểm Eureka, mà thanh Eureka chỉ xuất hiện tùy thuộc vào bộ kỹ năng của từng nhân vật. Có thể hiểu, mỗi khi nhân vật đáp ứng được một yêu cầu nhất định, thì điểm Eureka sẽ tăng lên. Ví dụ như khi 37 sử dụng kỹ năng thường, hoặc là đồng đội thi triển đòn đánh theo sau, thì cô nàng sẽ nhận được thêm 1 điểm Eureka. Và khi nhân vật có đủ điểm Eureka, thì sẽ sử dụng nguồn tài nguyên này để gia tăng hiệu ứng cho kỹ năng của bản thân. Ví dụ như khi 37 có đủ 5 điểm Eureka, thì cô nàng sẽ thi triển đòn đánh theo sau, gây một lượng lớn sát thương cho phe địch. Tiếp theo, hãy cùng tìm hiểu về những hiệu ứng buff hay là debuff trong trò chơi. Các hiệu ứng buff hay là debuff được hiển thị thành những biểu tượng phía trên thanh HP của nhân vật hoặc kẻ địch. Các loại hiệu ứng có thể chia làm 3 loại chính, đó là các loại hiệu ứng có lợi, hiệu ứng bất lợi và các loại hiệu ứng đặc biệt. Đầu tiên, hiệu ứng có lợi có thể được chia thành các dạng Startup, Boost Status, Shield, Counter và Force Field. Đây là những buff có biểu tượng màu xanh dương, đặc trưng cung cấp những hiệu ứng có lợi cho người nhận buff hoặc là đồng đội. Ví dụ như kỹ năng buff của 6 cung cấp hiệu ứng có lợi ngẫu nhiên, trong đó bao gồm các loại buff Startup hoặc là Boost Status. Còn những hiệu ứng bất lợi thì bao gồm các dạng Start Out, Negative Status và Control. Đây là những hiệu ứng có biểu tượng màu đỏ, đặc trưng cung cấp những hiệu ứng gây bất lợi cho người nhận debuff.
Ví dụ như ISO có khả năng cung cấp hiệu ứng burn, một loại negative status có khả năng bào máu của kẻ địch, hay kỹ năng debuff của Genice làm suy giảm trực tiếp đam bonus của mục tiêu nên được coi là một debuff start down. Và những hiệu ứng đặc biệt có thể kể đến như passive hoặc là special, có biểu tượng màu vàng. Đây là những hiệu ứng đặc trưng của nhân vật hoặc kẻ địch, thường thì sẽ gắn liền với cơ chế của bộ kỹ năng và không thể bị thanh tẩy. Ví dụ như cộng dồn Dynamo của Lucy là một loại special buff vì nó gắn liền với cơ chế cường hóa bộ kỹ năng của cô nàng. Các bạn có thể nhấn vào biểu tượng hiệu ứng trên nhân vật hoặc kẻ địch để xem thông tin chi tiết về những loại hiệu ứng đang ảnh hưởng tới nhân vật đó. Ngoài ra, để ý rằng một số biểu tượng của hiệu ứng còn có một hoặc hai con số bên cạnh. Con số phía trên chính là hiệu lực của hiệu ứng, biểu thị số hiệp còn lại của hiệu ứng đó. Còn con số phía dưới chính là số cộng dồn của hiệu ứng. Ví dụ như con số phía trên hiệu ứng Poison là số hiệp còn lại mà kẻ địch phải chịu sát thương từ độc. Còn con số phía dưới hiệu ứng Burn là số cộng dồn. Càng nhiều cộng dồn thì Burn gây ra càng nhiều sát thương. Nhìn chung, hiểu về co lại buff và debuff sẽ giúp bạn tận dụng tốt hơn một số hiệu ứng đặc trưng. Ví dụ như các điều kiện kích hoạt một số hiệu ứng từ trang bị hay là bộ kỹ năng của nhân vật. Ngoài ra, chúng ta còn có một loại hiệu ứng khác, đó chính là Array. Hiểu đơn giản, Array giống như một loại hiệu ứng của sân đấu, có ảnh hưởng lên toàn bộ đội hình phe ta hoặc phe địch. Array sẽ được hiển thị ở phía trên bên trái màn hình. Nếu như Array có màu xanh dương, thì tức là Array đang mang hiệu ứng có lợi cho phe ta. Còn nếu như Array có màu đỏ, thì Array đang mang hiệu ứng có lợi cho phe địch. Điểm đặc trưng của Array chính là việc chỉ có thể tồn tại một loại Array cùng lúc trong trận chiến. Và Array cũ sẽ bị ghi đè lên nếu như có một Array mới được thi triển. Ví dụ như trong ải 24 chương 6, khi Summer West của mình tạo Array qua Ultimate, thì nó sẽ đè lên Array cũ của kẻ địch và làm cho Array cũ mất hiệu lực. Nhờ thế, ta có thể tận dụng những nhân vật có khả năng tạo Array để lấy lợi thế trong một số trường hợp. Tuy nhiên, ở thời điểm hiện tại chưa có nhiều nhân vật có thể tạo ra Array, nên là nhìn chung đây vẫn chưa phải là một hiệu ứng có ảnh hưởng quá nhiều tới cơ chế chiến đấu. Ngoài ra, nếu như bạn để ý phía dưới bên trái là Tuning, chính là kỹ năng của Timekeeper. Mỗi loại Tuning sẽ bao gồm 2 kỹ năng. Mỗi kỹ năng sẽ tiêu tốn một số điểm Moxie của Timekeeper và mang lại các hiệu ứng đặc trưng khác nhau. Số Moxie có thể lưu trữ là từ 0 đến 99 điểm. Lưu ý rằng, điểm Moxie này khác với điểm Moxie của nhân vật. Ở thời điểm hiện tại, có 3 loại Tuning tất cả. Bạn có thể lựa chọn Tuning phía dưới bên tay phải ở mục hiển thị trước khi bắt đầu vào trận đấu. Tuning đầu tiên là First Melody. Loại này mang lại khả năng gia tăng điểm Moxie cho Tuning mỗi khi bắt đầu hiệp. Đồng thời, lượng điểm Moxie khởi đầu sẽ được gia tăng. Ở kỹ năng đầu tiên, Tuning sẽ tạo một thẻ đặc biệt. Ta có thể di chuyển và kết hợp thẻ này với một thẻ bất kỳ để tăng cấp độ thẻ từ 1 sao lên 2 sao. Khi di chuyển và kết hợp thẻ này sẽ không mất điểm hành động. Còn kỹ năng thứ hai thì có thể thay đổi tất cả các thẻ kỹ năng hiện có trên Spell Dock thành một thẻ khác ngẫu nhiên và vẫn giữ nguyên số sao của từng vị trí. Cơ chế thay đổi thẻ ngẫu nhiên sẽ thay thế lần lượt những thẻ chưa có, nên sẽ không ưu tiên lặp lại nhiều thẻ giống nhau. Nhìn chung, kỹ năng đổi thẻ ngẫu nhiên mang lại lợi thế vô cùng lớn. Vì vậy, đây có thể coi như là Tuning quốc dân, phù hợp với hầu hết đội hình ở thời điểm hiện tại. Tuning thứ hai là Grand Orchestra, có thể nhận được sau khi bạn hoàn thành bài hướng dẫn tân thủ. Đặc trưng của Tuning là cung cấp thêm Moxie cho Timekeeper khi di chuyển và kết hợp thẻ. Thế nhưng, Tuning sẽ không nhận thêm Moxie mỗi khi bắt đầu hiệp. Ở kỹ năng đầu tiên, Tuning cũng sẽ tạo ra một thẻ đặc biệt. Ta có thể di chuyển và kết hợp thẻ này với một thẻ bất kỳ để tăng cấp độ thẻ từ 1 sao lên 2 sao hoặc là từ 2 sao lên 3 sao. Khi di chuyển và kết hợp thẻ này cũng sẽ không mất điểm hành động. Nhìn chung, sự khác biệt so với Tuning trên là có thể kết hợp thẻ từ 2 sao lên 3 sao. Còn kỹ năng thứ hai thì ta có thể di chuyển một thẻ kỹ năng mà không mất điểm hành động. Tuy nhiên, lần di chuyển này sẽ không cung cấp Moxie cho nhân vật. Nhìn chung, Tuning này chưa tìm được đội hình phù hợp và mang lại cảm giác hơi khó sử dụng so với First Melody, nên là mình sẽ không đánh giá cao. Tuning thứ ba là Unfinished Tune, có thể nhận được sau khi hoàn thành mục giải đấu ở ải 12 chương 7. Đặc trưng của Tuning là gia tăng thêm một thẻ cho giới hạn thẻ của Spell Dock, đồng thời gia tăng lượng Moxie khởi đầu cho Timekeeper. Ở kỹ năng đầu tiên, Tuning tạo ra 2 thẻ Precast 1 sao cho một đồng minh chỉ định. 2 thẻ Precast này chính là 2 thẻ kỹ năng thường của nhân vật đó. Còn kỹ năng thứ hai thì sẽ xóa một thẻ kỹ năng bên phải ngoài cùng trong Spell Dock, không tính thẻ Ultimate, để cộng thêm 10 điểm Moxie cho Timekeeper. Nhìn chung, Tuning sẽ mang lại hiệu quả cao trong đội hình của Winsong theo lối chơi tích trữ thẻ, bởi đặc trưng tạo thẻ kỹ năng tốt và không giới hạn số lượng. Bên cạnh đó, những kẻ địch trong trận đấu cũng sẽ mang các đặc điểm gần giống với nhân vật của phe ta. Đó là việc chúng cũng có các biểu tượng thuộc tính, có thanh HP, điểm Moxie, Eureka, cũng nhận các hiệu ứng debuff hay là buff và cũng có bộ kỹ năng đặc trưng. Ngoài ra, ta có thể thấy biểu tượng phía trên kẻ địch là loại kỹ năng mà kẻ địch đó định thi triển trong hiệp này.
Và khi kẻ địch đủ điểm oxy hay là đạt những điều kiện nhất định thì chúng cũng có thể sử dụng kỹ năng Ultimate. Các bạn có thể nhấn giữ vào kẻ địch để xem thông tin chi tiết về đội hình phe địch. Bên cạnh đó, ở phía trên bên trái màn hình sẽ hiển thị số đợt kẻ địch xuất hiện và số hiệp hiện tại của trận đấu. Khi tiêu diệt hết kẻ địch trong số hiệp cho phép là ta có thể kết thúc ải đấu. Một số ải đấu sẽ cho thêm phần thưởng nếu như bạn đáp ứng được một số yêu cầu nhất định. Ví dụ như ở các ải Limbo, nếu như bạn hoàn thành ải trong vòng 12 hiệp thì có thể nhận được tối đa phần thưởng của ải đấu. Và đó là tổng quan về cơ chế chiến đấu của Reverse 1999. Bây giờ, mình sẽ đưa ra một số mẹo nhỏ dành cho tân thủ mà mình đúc kết được qua quá trình trải nghiệm nhiều lần làm tân thủ của tựa game này. Đầu tiên, điểm Activity chính là nguồn cung cấp tài nguyên chính trong trò chơi. Điểm này giống như nhựa của Genshin Impact hay là sức mạnh khai phá trong Honkai Star Rail, là hệ thống điểm năng lượng dùng để farm tài nguyên nâng cấp nhân vật. Điểm Activity cũng có cơ chế hồi phục qua thời gian, và ta cũng có những vật phẩm cung cấp thêm Activity phục vụ gia tăng tài nguyên. Giới hạn điểm có thể được gia tăng khi bạn lên cấp độ tài khoản, cao nhất là 200 điểm ở giới hạn level 80. Nhìn chung, ta nên giữ điểm Activity luôn trong trạng thái hồi phục, tránh để đầy giúp tối ưu lượng điểm cho việc farm tài nguyên nhiều nhất có thể. Nói đến tài nguyên thì mình có thể nhận định rằng lượng tài nguyên phục vụ nâng cấp nhân vật ở giai đoạn đầu là vô cùng khan hiếm, nên ta cần sử dụng khéo léo và đúng mục đích. Có thể thấy, để vượt ải Limbo thì ta sẽ cần đầu tư ít nhất 6 đến 8 nhân vật và chia làm 2 đội hình. Khi này, ta có thể dồn tài nguyên cho 2 vị trí chủ lực và hỗ trợ hồi phục trong đội, do ở thời điểm đầu game, hỗ trợ hồi phục đóng vai trò khá quan trọng trong việc duy trì đội hình. Còn các vị trí hỗ trợ sát thương và hiệu ứng có thể không cần quá đầu tư, và có thể đầu tư sau khi đội hình của bạn đã đủ khỏe. Vì lúc này, các nhân vật hỗ trợ hiệu ứng sẽ thể hiện độ hiệu quả gia tăng sát thương tốt, cũng như độ linh hoạt trong việc sắp xếp đội hình. Và theo mình, mốc Inside 3 level 20 sẽ là mốc cấp độ ổn để vượt qua các ải Limbo. Hơn nữa, ở giai đoạn này, chỉ nên đầu tư nâng cấp Resonance cho nhân vật chủ lực để tiết kiệm tài nguyên. Các nhân vật chủ lực gây sát thương có thể đầu tư lên mốc Resonance level 10, còn những hỗ trợ khác chỉ dừng lại ở level 9 trở xuống vẫn có thể chấp nhận được. Ngoài ra, một số bạn có thể sẽ phân vân không biết nên ưu tiên lấy tài nguyên nào trong các cửa hàng event. Thì đây là một số ưu tiên về tài nguyên nên đổi khi tài khoản của bạn chưa đủ khỏe để có thể lấy được tất cả phần thưởng. Các bạn có thể tham khảo. Lưu ý thêm rằng, điểm Just Note trong event Red Boss có thể được lưu trữ qua nhiều phiên bản, nên là ta không cần tiêu hết số điểm này khi kết thúc phiên bản. Khi đó, ta nên ưu tiên đổi những thứ trong mục Flash Sale của cửa hàng, tất nhiên vì nó rẻ. Bên cạnh đó, mình sẽ liệt kê những việc nên làm khi bạn là người chơi mới. Trước hết, hãy dành thời gian để clear các trường cốt truyện chính, cũng như đọc và tìm hiểu cốt truyện, vì mình đánh giá cốt truyện của game vô cùng hay. Kể đến, mỗi phiên bản sẽ có một loại event đặc trưng, cung cấp một lượng lớn tài nguyên nên là các bạn có thể thử sức vượt qua những event này. Các bạn có thể tham khảo một số event giúp cho người chơi mới có thể dễ dàng lấy được phần thưởng như trên hình. Bên cạnh đó, ta cũng nên chú ý đến việc nâng cấp Wilderness lên cấp độ cao nhất có thể. Wilderness có khả năng sinh sản Dust và Subodonty tự động, là hai loại tài nguyên chính để nâng cấp nhân vật. Do vậy, ta nên nâng cấp và mở rộng Wilderness sớm để mang lại nguồn tiền lớn cho tài khoản. Trong đó, khả năng sản xuất của Wilderness phụ thuộc vào điểm Vehicle. Điểm này sẽ gia tăng khi bạn đặt thêm nhiều đồ trang trí cho Wilderness, và chỉ cần 3.100 điểm Vehicle là khả năng sản xuất tài nguyên của Wilderness sẽ đạt mức cao nhất. Vì vậy, trước mắt người chơi mới có thể hướng đến mốc 3.100 điểm này. Ngoài ra, hãy chú ý làm đầy đủ nhiệm vụ hàng ngày để lấy thêm tài nguyên và clear drop. Hơn nữa, ải Numa Analysis sẽ được miễn phí tài nguyên 2 lần mỗi ngày. Vậy nên, hãy chú ý khiêu chiến ải này mỗi ngày để lấy thêm tài nguyên nâng cấp Psychic. Và đó là tất cả những gì mình muốn chia sẻ về tổng quan cơ chế chiến đấu của game, cũng như những mẹo dành cho tân thủ. Hy vọng là qua video này, các bạn có thể nắm rõ hơn về cách trò chơi vận hành để không còn bỡ ngỡ trong khi tận hưởng game. Và nếu như bạn cảm thấy hữu ích, đừng quên nhấn like và subscribe để mình có thêm động lực làm video. Chúc các bạn có một buổi sáng, buổi trưa và buổi tối tốt lành. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại!